Em gái tôi lại say rượu do uống quá nhiều, tôi phải dạy cho cô ấy một bài học nhớ đời. Say quá rồi nên không còn biết gì nữa. Đổ nước lên người để làm cho cô ấy tưởng rằng mình đã dầm. Ôi chuyện gì vậy? Cho mình lại ướt hết bụng nhỉ? Thôi chết, không lẽ mình đã dầm? Này em đã đại dầm à? Em không đã dầm. Vậy tại sao lại ướt hết giường thế này? Ôi chết tiệt, em bao nhiêu tuổi rồi mà vẫn còn đái dầm. Em không đái dầm, ý là em không biết tại sao nó lại ướt. Em còn cái à, chị đã bảo với em đừng uống nữa rồi mà. Em uống rượu say và tè hết da đệm của chị rồi. Ôi khai quá, thật kinh tởm. Còn ngửi cái gì nữa, mũi em bị điếc rồi làm sao có thể ngửi được.